Con người cần bao lâu để chiếm lĩnh toàn bộ giải ngân hà? Không cần đến hàng chục tỷ năm, không cần đến hàng tỷ năm, nhiều nhất cũng không vượt quá 100 triệu năm. Nếu tính theo tuổi vũ trụ khoảng 13,8 tỷ năm thì vũ trụ lẽ ra phải tràn ngập các nền văn minh, nhưng rốt cuộc họ đang ở đâu? Đây chính là câu hỏi khiến khoa học nhân loại rùng mình nhất, nghịch lý Fermi. Nếu vũ trụ thật sự đầy rẫy sự sống, tại sao chúng ta lại không nghe thấy, không nhìn thấy bất kỳ tín hiệu nào? Đằng sau sự yên lặng tuyệt đối ấy là hy vọng hay là lời cảnh báo tận thế? Hiện tại, NASA công bố rằng trên sao Hỏa cuối cùng đã phát hiện tín hiệu sự sống có tiềm năng nhất từ trước đến nay. Ngay sau đó là một câu khiến người ta lạnh sống lưng. Tôi xin gửi lời chia buồn đến toàn nhân loại. Tại sao phát hiện sự sống ngoài trái đất lại không phải tin vui mà ngược lại là điểm xấu? Xin chào người trái đất, chào mừng đến với vũ trụ của Nusic. Hãy tưởng tượng thế này, một bãi rác chất đầy các linh kiện của chiếc Boeing 747. Bỗng có một cơn lốc xoáy quét qua. Sau khi gió tan, khả năng những linh kiện đó tự lắp thành một chiếc máy bay hoàn chỉnh là bao nhiêu? Gần như bằng không. Nhà vật lý thiên văn Fred Hoyle từng nói, xác suất để sự sống tự phát sinh trong tự nhiên còn thấp hơn điều đó rất nhiều, thấp đến mức như một cơn lốc xoáy bắt đầu từ quặng sắt, luyện từng nguyên tử một để tạo ra một chiếc máy bay. Thế nhưng điều kỳ lạ là sự sống trên trái đất gần như xuất hiện ngay lập tức sau khi hành tinh vừa nguội đi. Chuyện đó sao có thể? Thế là có người cho rằng sự sống được gieo rắc xuống trái đất từ những sao chổi và thiên thạch ngoài không gian. Đó chính là thuyết mầm sự sống, panspermia. Nhưng điều này ngay lập tức đẩy chúng ta vào một cái bẫy còn sâu hơn. Nếu sự sống có thể bay khắp nơi như bồ công anh, thì vũ trụ lẽ ra phải là một lễ hội tràn ngập sự sống. Các nền văn minh thông minh đáng lẽ phải mọc lên khắp nơi. Thế nhưng thực tế là khi chúng ta nhìn ra ngoài, chỉ thấy sự yên lặng, một sự yên lặng chết chóc. Liệu vũ trụ yên lặng như thế này có đang ám chỉ một kết luận tàn khốc? Liệu chúng ta có đang tiến dần đến sự kết thúc? Để tìm ra câu trả lời, chúng ta phải nhìn lại lịch sử. Năm 1980, một nhà toán học tên Tipler mạnh mẽ tuyên bố rằng trí tuệ ngoài trái đất không tồn tại. Tại sao ông lại dám khẳng định như vậy? Bởi vì ông đã đẩy phép tính của nhà thiên văn học Hart năm 1975 lên đến cực hạn. Hart nêu ra một câu hỏi chí mạng. Nếu trong ngân hà chỉ cần có một nền văn minh nắm được công nghệ du hành liên sao, dù chỉ ở trình độ tương đương công nghệ hiện nay của chúng ta, thì chuyện gì sẽ xảy ra? Kết quả tính toán khiến người ta nổi da gà. Toàn bộ giải ngân hà sẽ bị họ đi khắp và đặt dấu ấn chỉ trong tối đa không quá 100 triệu năm. 100 triệu năm là khái niệm như thế nào? Đó là thời điểm khủng long vẫn đang thống trị trái đất. Sau này, các nhà khoa học dùng một mô hình thận trọng hơn, giảm tốc độ bay xuống 30 km mỗi giây và nghỉ phục hồi 100.000 năm sau mỗi lần lập thuộc địa mới. Nhưng bất kể tính thế nào, kết quả vẫn giống nhau, không vượt quá 1 tỷ năm. Toàn bộ mọi góc ngách của ngân hà sẽ bị cắm đầy cờ của họ. Hãy nghĩ xem, giải ngân hà có khoảng 400 tỷ ngôi sao. Dù chỉ một phần rất nhỏ trong số đó có hành tinh ở vùng có thể ở được, NASA vẫn ước tính rằng ít nhất 300 triệu thế giới nằm trong vùng này. 300 triệu cơ hội. Chỉ cần một nền văn minh thành công thì khi chúng ta ngẩng đầu nhìn bầu trời đêm, điều chúng ta thấy phải là một khu dân cư ngân hà tấp nập, đèn đuốc sáng rực trong khắp các tinh cầu. Nhưng thực tế là chúng ta chẳng thấy gì cả. Họ chưa từng đến đây, hoặc họ vốn dĩ không hề tồn tại ở đó. Vậy rốt cuộc họ đang ở đâu? Là họ chưa bao giờ xuất hiện, hay họ đã từng đến, nhưng để lại những dấu vết mà chúng ta hoàn toàn không thể hiểu được? Đã nói là họ không đến, nhưng liệu có khi nào họ từng đến rồi không? Hãy để chúng ta quay về lưỡng hà 5.000 năm trước. Khi ấy con người sống trong những túp lều đất sét thô sơ, tranh nhau từng cái giếng nước, cầm gậy gộc để giành quyền lực. Cái gọi là khoa học lúc đó chỉ là biết phải hiến tế bao nhiêu dê để lấy lòng các vị thần. Rồi một điều kỳ diệu xảy ra. Chỉ trong vài trăm năm, những thành phố mọc lên từ mặt đất, những tháp đền hùng vĩ vươn thẳng lên trời. Bộ luật, trường học, thiên văn học, luyện kim, hàng hải đồng loạt bùng nổ. Cú nhảy vọt đáng sợ đó phải giải thích thế nào? Thế là giả thuyết tiếp xúc cổ đại xuất hiện, rằng có những người từ bầu trời đã đến dạy chúng ta. Ở lưỡng hà, họ được gọi là Anunnaki. Ở Ai Cập, họ là những thần minh người đầu thú. Ở châu Mỹ, họ là thần rắn lông vũ. Thần thoại khắp thế giới đều kể cùng một điều: các vị thần từ trời giáng xuống. Họ truyền dạy tri thức. Nhưng lý thuyết này, giới khoa học hoàn toàn không tin. Lý do lạnh lùng và đơn giản, đó là không có bằng chứng, không có linh kiện ngoài hành tinh, không có công nghệ vượt thời đại. Chỉ cần có một tạo vật không thể giải thích được thôi, toàn bộ giới khoa học đã phải chấn động rồi. Thế nhưng, bằng chứng mà người ta đưa ra hầu hết đều kiểu như: nhìn xem,
Ai Cập có kim tự tháp, người Maya cũng có kim tự tháp, chắc chắn là người ngoài hành tinh xây rồi. Hãy thôi đi, như thế thì quá khiên cưỡng. Nhưng sự phổ biến của giả thuyết này lại đúng là phơi bày nỗi sợ và khát vọng sâu thẳm của chúng ta. Nếu vũ trụ vốn dĩ phải náo nhiệt, tại sao chỉ mình chúng ta cô độc trong bóng tối? Có thể bạn nghĩ rằng có lẽ du hành liên sao quá đắt đỏ, quá chậm, quá vô ích nên chẳng ai muốn ra khỏi nhà. Nhưng hãy nghe câu phản biện chí mạng này. Chẳng lẽ tất cả các nền văn minh, từng nền văn minh một đều ở nhà như vậy sao? Không có nổi một ai muốn bước ra nhìn thế giới. Nếu không thấy phi thuyền, vậy tín hiệu đâu? Những siêu công trình đâu? Nhà khoa học Liên Xô Shklovsky từng đưa ra khái niệm kỳ tích vũ trụ. Nếu vũ trụ tràn ngập các nền văn minh thì chúng ta lẽ ra đã thấy dấu vết hoạt động của họ. Những ngôi sao bị cải tạo, những vụ bùng nổ năng lượng không thể giải thích, hoặc các cấu trúc nhân tạo có kích thước cấp độ thiên hà. Nhưng chúng ta chẳng thấy một kỳ tích nào. Mọi thứ trong vũ trụ đều giữ nguyên trạng thái tự nhiên ban đầu, như thể đang lặng lẽ tuyên bố rằng nơi này chưa từng có ai chạm vào, chưa từng có ai tồn tại. Sự vắng mặt của kỳ tích, bản thân nó đã là một kỳ tích. Điều đó cho thấy trí tuệ trong vũ trụ không phải điều phổ biến, mà là mức độ hiếm đến dị thường. Nhưng câu hỏi lại xuất hiện, tại sao họ không bước ra ánh sáng? Thực tế mà nói, cơ thể sinh học của chúng ta vốn không thuộc về vũ trụ. Chúng ta tiến hóa trong một cái nôi ấm áp, có oxy, có từ trường bảo vệ. Đi một chuyến lên sao Hỏa còn suýt chết, vậy mà lại mơ đến chuyện chinh phục các vì sao. Nhưng nếu cơ thể sinh học không đi được, thì may móc thì có thể. Ví dụ như tàu Voyager đã rời khỏi hệ mặt trời. Vậy nếu chúng ta chế tạo thứ còn mạnh hơn thì sao? Máy dò von Neumann, một dạng máy móc có khả năng tự nhân bản. Nó đến một hành tinh, khai khoáng và tạo ra bản sao của chính nó. Bản sao đó tiếp tục bay đến hành tinh khác. Cứ thế lặp đi lặp lại. Các mô phỏng toán học cho thấy chỉ cần vài triệu năm, loại máy dò này có thể lan khắp dải ngân hà như một đại dịch. Nhưng thực tế là không thấy một cái nào. Điều này đưa chúng ta quay về câu hỏi kinh điển của Fermi. Vậy họ đang ở đâu? Có lẽ chúng ta đã hỏi sai câu hỏi. Chúng ta không nên hỏi họ ở đâu, mà phải hỏi họ đã gặp phải điều gì. Câu trả lời cho câu hỏi này khiến sống lưng lạnh toát. Vì ai dám chắc chúng ta sẽ không đi vào vết xe đổ của họ. Đây không phải câu đố khoa học viễn tưởng. Đây là thông tin tối quan trọng liên quan đến sự sống còn của nhân loại. Năm 1996, một nhà tương lai học tên Robin Hanson đưa ra một giả thuyết khiến người ta lạnh sống lưng. Đó là thuyết đại lọc. Ông nêu ra một quan điểm rằng bất kỳ nền văn minh hữu cơ nào từ khi sự sống xuất hiện trên hành tinh mẹ đến lúc nắm được công nghệ du hành liên sao đều phải vượt qua nhiều giai đoạn. Và mỗi giai đoạn trong đó đều là một nút thắt cực kỳ hẹp. Sau đây là 9 giai đoạn ấy. Mỗi giai đoạn đều có thể là rào cản không thể vượt qua. 1. Hệ sao phù hợp. Một ngôi sao ổn định. Một hành tinh nằm trong vùng có thể ở được. Không quá nóng, cũng không quá lạnh. Ngay từ giai đoạn đầu tiên đã cực kỳ khó rồi. 2. Sự xuất hiện của phân tử tự sao chép. Đây vẫn chưa phải là sự sống. Thậm chí còn chưa đạt đến mức virus. Chỉ là những phân tử có khả năng tự nhân đôi. Đây là tia lửa đầu tiên khi hóa học chuyển mình thành sinh học. 3. Sự xuất hiện của sự sống đơn giản. Sinh vật nhân sơ, những vi khuẩn không có nhân tế bào. Trên trái đất, chúng thống trị suốt 2 tỷ năm. 4. Sự xuất hiện của tế bào phức tạp. Sinh vật nhân chuẩn có nhân tế bào, có ti thể và các cấu trúc nội bào khác. Chỉ những tế bào phức tạp như vậy mới có thể tiến hóa thành thực vật, động vật và cuối cùng là chúng ta. Nhưng đây có thể là bước hiếm nhất trong toàn bộ quá trình. Có thể nó chỉ xảy ra hoàn toàn tình cờ tại trái đất. Và ở những nơi khác thì chưa từng xảy ra. 5. Sinh sản hữu tính. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu. Việc sinh sản thông qua trao đổi ADN là một cột mốc mang tính cách mạng trong sự phát triển của các nền văn minh. Nó mang lại sự linh hoạt trong việc tái tổ hợp và loại bỏ lỗi. Không có nó thì không thể có tiến hóa, không có sự phức tạp và cũng không thể có bất kỳ hình thái sống cao cấp nào. 6. Sinh vật đa bào, các tế bào kết hợp thành tập thể, phân hóa và hình thành nên các cơ quan, từ tảo đơn bào cho đến khủng long và con người. Nhưng bước này đã xảy ra bao nhiêu lần trong vũ trụ, chúng ta hoàn toàn không biết. 7. Động vật biết sử dụng công cụ và sự trỗi dậy của trí tuệ, ý thức, khả năng tự nhận thức, lập kế hoạch, hoài nghi và sáng tạo ra văn hóa cùng công nghệ. Có bao nhiêu loài trên trái đất đạt đến giai đoạn này? Chỉ có một, đó là nền văn minh công nghệ hiếm hoi, là chúng ta. 8. Các kỹ thuật văn minh, lửa, bánh xe, chữ viết, khoa học, Internet. Đây không chỉ là trí tuệ đơn thuần, mà là trí tuệ đủ sức thay đổi hiện thực. Hanson gọi đây là nền văn minh đang tiến gần tới ngưỡng bùng nổ thuộc địa hóa vũ trụ. 9.
Sự bùng nổ thuộc địa hóa không gian, kẻ phá vỡ cục diện cuối cùng. Một nền văn minh có khả năng vượt khỏi hành tinh mẹ và bắt đầu chiếm lĩnh giải ngân hà. Một khi quá trình này bắt đầu, nó sẽ không thể dừng lại. Mọi rào cản trên đường đều bị gỡ bỏ. Trong 9 cửa ải này, chỉ cần một ải không vượt qua được, toàn bộ nền văn minh sẽ bị mắc kẹt mãi mãi trong chiếc nôi của chính nó. Hàng rào vô hình ấy, rộng lớn và gần như không thể vượt qua chính là Đại Lọc. Giờ thì câu hỏi đáng sợ nhất xuất hiện, Đại Lọc nằm phía sau chúng ta hay phía trước? Nếu nó đã ở phía sau, ví dụ như cửa ải tế bào phức tạp, thì điều đó có nghĩa là chúng ta đã may mắn vượt qua cửa ải khó nhất. Chúng ta là những đứa con được chọn của vũ trụ. Dù cô độc, chúng ta vẫn là những kẻ sống sót an toàn. Nhưng nếu Đại Lọc nằm phía trước thì sao? Nếu những giai đoạn trước đó, sự hình thành sự sống, tiến hóa phức tạp, sự xuất hiện của trí tuệ thực ra lại là điều rất phổ biến trong vũ trụ. Vậy thì cửa ải thực sự, cửa ải mà mọi nền văn minh đều phải chết ở đó, vẫn đang chờ chúng ta phía trước. Điều này dẫn đến một kết luận đủ sức đảo lộn nhận thức của bạn. Việc chúng ta tìm thấy sự sống ngoài trái đất rất có thể sẽ là tin xấu nhất trong lịch sử nhân loại. Hãy nghĩ xem, nếu tìm được vi khuẩn trên sao Hỏa, điều đó chứng minh rằng các cửa ải từ 1 đến 3 trong quá trình hình thành sự sống không hề khó. Nếu phát hiện sinh vật phức tạp trên Europa, điều đó chứng minh rằng các cửa ải từ 4 đến 6 như tiến hóa đa bào cũng không hiếm. Và triết gia Nick Bostrom còn nói thẳng một điều đáng sợ hơn. Nếu phát hiện hóa thạch giống động vật có xương sống, đó sẽ là tin xấu nhất từng xuất hiện trên trang nhất mọi tờ báo. Bởi điều đó đồng nghĩa với việc tất cả những cửa ải đơn giản đều đã được vượt qua. Và Đại Lọc mang tính hủy diệt đang nằm đúng trên con đường tương lai của mọi nền văn minh, bao gồm cả chúng ta. Hãy nhìn vào thế giới mong manh của chúng ta. Xung đột triền miên, nguy cơ khắp nơi. Liệu Đại Lọc có phải đã ở ngay trước mắt? Vậy thì rốt cuộc Đại Lọc có thể là gì? Điều đầu tiên, ai cũng nghĩ đến là một nền văn minh hạt nhân đã phát minh ra công cụ hủy diệt chính mình. Nhưng hãy mở rộng tầm nhìn hơn nữa. Hãy xem các mối đe dọa mang tính vũ trụ, những thứ không nền văn minh nào có thể kiểm soát. Năm 1908, tại Tunguska, Nga, một nhân chứng kể lại, bầu trời bị xé làm đôi, một ngọn lửa khổng lồ nuốt trọn phương Bắc. Tôi cảm giác như áo mình đang bốc cháy, rồi một tiếng nổ kinh hoàng hất tôi bay lên trời. Mặt đất rung chuyển dữ dội, đó chính là vụ nổ Tunguska. Thủ phạm chỉ là một thiên thể đường kính vỏn vẹn 50 mét. Sức công phá tương đương 1.000 quả bom hạt nhân Hiroshima. Một thiên thể 50 mét có thể san phẳng 2.000 km vuông rừng. Và trong hệ mặt trời, những kẻ giết người kiểu này có đến hàng triệu. Chúng ta không nhìn thấy hầu hết chúng. Việc nhân loại còn sống thật sự chỉ là ăn may. Và đó mới chỉ là tiểu hành tinh, còn có vụ nổ tia gamma. Những tiếng gầm rú trong rừng sao có thể bóc sạch tầng ozone của một hành tinh chỉ trong khoảnh khắc, gây ra tuyệt chủng toàn cầu. Còn có bão mặt trời, những đám mây bụi liền sao. Vũ trụ là một hệ thống xổ số tử thần vô cảm. Mỗi giây trôi qua đều có thể có một nền văn minh bị rút trúng số chết và bị xóa sổ ngay tức khắc. Nhưng dù những thảm họa này kinh khủng, chúng vẫn không thể giải thích được Đại Lọc vì thảm họa mang tính ngẫu nhiên. Vũ trụ rộng lớn như vậy, chắc chắn phải có vài nền văn minh may mắn sống sót và phát triển. Nhưng điều chúng ta thấy lại là sự yên lặng tuyệt đối. Điều này cho thấy phải tồn tại một yếu tố phổ biến hơn, mang tính tất yếu, đang hệ thống hóa việc ngăn cản mọi nền văn minh. Rốt cuộc nó là gì? Vì vậy, những thảm họa ngẫu nhiên trong vũ trụ không thể là câu trả lời. Đại Lọc thật sự phải là một cửa ải tất yếu, cửa ải mà mọi nền văn minh đều không thể vượt qua. Nó có thể giống như một bức tường mà từ xa hoàn toàn không thể nhìn thấy. Năm 1841, nhà thám hiểm Sir James Ross dẫn đoàn thám hiểm Nam Cực. Giữa đại dương băng giá vô tận, ban đầu họ chỉ thấy một vệt trắng mờ nơi đường chân trời. Càng đến gần, vệt trắng ấy càng cao dần. Cuối cùng hiện ra một vách băng cao 60 mét, trơn nhẵn đến mức không thể leo, chặn đứng toàn bộ con đường phía trước. Vách băng Ross Ice Shelf đó đã nghiền nát ước mơ của họ. Hơn nửa thế kỷ không ai vượt qua được. Vũ trụ có thể cũng đầy những vách băng như vậy. Chúng ta nhìn lên bầu trời, thấy nó rộng rãi và trống rỗng, như thể dễ dàng chạm tới. Nhưng có lẽ chỉ vì chúng ta còn ở quá xa, nên chưa thể nhìn rõ những rào cản tử thần đó. Và khi tiếp cận bức tường đầu tiên, nó chính là các định luật vật lý. Tốc độ ánh sáng là giới hạn không thể vượt qua. Động cơ warp, về lý thuyết thì có thể, nhưng nó cần năng lượng âm, thứ mà chúng ta hoàn toàn không biết nó là gì. Như thể bảo người nguyên thủy tưởng tượng ra và xây một nhà máy điện hạt nhân. Tạm gác viễn tưởng sang một bên, nếu dùng công nghệ hiện tại để du hành lên sao, ngôi sao gần nhất Proxima Centauri cách chúng ta 4 năm ánh sáng. Đi bằng tàu nhanh nhất hiện nay phải mất hàng chục nghìn năm.
hàng chục nghìn năm là khái niệm thế nào. Kim tự tháp Ai Cập được xây dựng cách nay chỉ 5.000 năm. Chúng ta giờ chỉ còn nhìn thấy xác ướp và tàn tích của họ. Một chuyến bay một chiều như vậy đủ để 6 nền văn minh Ai Cập cổ đại sinh ra rồi diệt vong, hóa thành tro bụi, chưa kể đến lượng năng lượng khổng lồ cần cho chuyến đi. Lượng tiêu thụ ấy đủ để tái tạo hàng nghìn nền văn minh trên trái đất. Nhưng đáng sợ hơn, chúng ta gần như chẳng biết gì về đại dương mà mình sắp bơi vào. 95% vũ trụ là vật chất tối và năng lượng tối, chúng ta không biết chúng là gì. Ai mà biết được liệu không gian liên sao có đang đầy rẫy những đầm lầy tử thần, nơi cấu trúc bị phân rã và các định luật vật lý mất hiệu lực hay không? Chúng ta giống như thuyền trưởng Ross ngày ấy, hăng hái ra khơi với tham vọng lớn, nhưng không hề biết rằng trước mặt là một bức tường băng trơn nhẵn đến mức không thể trèo qua. Nếu chỉ là khó khăn về kỹ thuật, ít nhất phải có dấu vết của những nỗ lực. Chúng ta lẽ ra phải thấy vô số nền văn minh gửi lên bầu trời những tín hiệu vô tuyến tuyệt vọng, dù chỉ là những tiếng kêu cứu cuối cùng. Nhưng thực tế là chẳng có gì cả. Không phải sự yên lặng sau thất bại, mà là một sự yên lặng nguyên thủy hơn thế, như thể toàn bộ vũ trụ chưa từng có bất kỳ ai tồn tại. Điều này dẫn đến một khả năng còn đáng sợ hơn. Có lẽ không phải là không có ai, mà là chúng ta hoàn toàn không nhận ra được họ. Thập niên 60 của thế kỷ trước, dự án SETI bắt đầu dùng kính thiên văn vô tuyến để tìm tín hiệu ngoài trái đất. Họ tìm cái gì? Sóng vô tuyến, mạ Morse, những thứ chính loài người vẫn sử dụng. Điều này phơi bày một định kiến sâu sắc, đó là chủ nghĩa giống con người. Chúng ta cố chấp tìm kiếm những sinh vật bằng carbon, có thân thể giống với chính mình. Nhưng nếu sự sống tồn tại dưới những dạng hoàn toàn vượt ngoài tưởng tượng thì sao? Có thể là những sinh vật plasma, hoặc những đám mây ý thức dạng lượng tử, hoặc những trí tuệ du hành bằng sóng hấp dẫn xuyên các thiên hà. Như Carl Sagan từng nói, chúng ta giống như những người bẩm sinh mù lòa đang cố tưởng tượng ra màu sắc. Lịch sử còn có một truyền thuyết nổi tiếng. Người bản địa châu Mỹ thuở ban đầu không nhìn thấy thuyền buồm của người châu Âu. Không phải vì thuyền không ở đó, mà vì não họ không có khái niệm để xử lý hình ảnh ấy, không thể nhận ra thông tin trước mắt. Hiện tượng này gọi là mù tri giác. Bạn không thể nhận ra điều bạn không thể hiểu, và đó mới là nỗi sợ sâu nhất. Có thể chúng ta không hề cô độc, nhưng mọi hàng xóm vũ trụ của chúng ta đều tồn tại trong những chiều không gian hoàn toàn khác biệt. Chúng ta và một dạng trí tuệ khác có thể đang lướt qua nhau trong cùng một không gian, nhưng chẳng hề nhận ra sự hiện diện của đối phương. Giống như con kiến bò ngang chiếc điện thoại bạn đánh rơi trên đất, nó sẽ không bao giờ biết rằng nó vừa bò ngang qua đỉnh cao công nghệ của nhân loại. Chúng ta có thể nói chuyện gì với một đám mây mang ý thức? Chúng ta có thể có điểm chung gì với một dạng sống suy nghĩ bằng sóng hấp dẫn? Sự cô độc này còn tuyệt vọng hơn cả sự yên lặng tuyệt đối. Nhưng ngay cả khi chấp nhận khả năng chúng ta chỉ là kẻ mù, nó vẫn không thể giải thích hoàn toàn nghịch lý Fermi. Vì trong vũ trụ rộng lớn, ít nhất phải có một vài nền văn minh giống chúng ta chứ. Ít nhất phải có một nền văn minh cũng dùng carbon, cũng phát tín hiệu vô tuyến. Thế mà ngay cả một cũng không tìm thấy. Điều này buộc chúng ta phải nghĩ đến những khả năng cuối cùng và u ám nhất. Nhưng nếu chúng ta và người ngoài hành tinh thật ra không khác nhau đến thế thì sao? Đừng quên tiến hóa hội tụ, những tổ tiên khác nhau, trong điều kiện môi trường giống nhau, có thể tiến hóa ra hình dạng cực kỳ tương đồng. Nhìn tấm hình này, bạn có thể nghĩ cả hai đều là nhím. Sai rồi, con bên phải là nhím Tenrec ở Madagascar. Xét về gen, nó gần với voi hơn. Thế nhưng ngoại hình lại gần như y hệt nhím. Môi trường sẽ tạo ra những lời giải giống nhau cho cùng một bài toán. Vậy nên ở đâu đó trong vũ trụ hoàn toàn có thể tiến hóa ra những sinh vật đi bằng hai chân, có mắt, thậm chí biết nói chuyện. Những người tí hon da xanh trong phim khoa học viễn tưởng có khi không hề viển vông, mà là câu trả lời phổ biến của vũ trụ. Thế nhưng khi đó, câu hỏi lại càng đau hơn. Nếu họ có thể giống chúng ta đến vậy, tại sao vẫn không tìm thấy dù chỉ một? Trong tuyệt vọng, các nhà khoa học đưa ra một giả thuyết nghe như trò đùa, nhưng nghĩ kỹ thì lại cực kỳ đáng sợ. Giả thuyết sở thú vũ trụ. Chúng ta không bị liên lạc không phải vì không có ai, mà vì chúng ta bị đặt vào một sở thú của vũ trụ. Hãy tưởng tượng bạn đi ngang một tổ kiến. Bạn có muốn đàm phán với kiến không? Bạn có muốn gửi Morse cho chúng không? Chắc chắn là không. Cùng lắm thì bạn chỉ quan sát, không can thiệp. Trong giả thuyết này, chúng ta chính là đàn kiến đó. Một nền văn minh cao cấp hơn đã phát hiện ra chúng ta từ lâu. Họ đứng sau tấm kính, dõi theo quá trình phát triển hoang dại của hành tinh sơ khai này, không tiếp xúc là quy tắc của họ. Tại sao chúng ta không thấy bằng chứng nào? Hãy thử đặt một chiếc iPhone bên cạnh tổ kiến xem. Liệu kiến có nhận ra đó là sản phẩm của một nền văn minh cao cấp? Không, chúng sẽ chỉ thản nhiên bỏ qua mà thôi. Giả thuyết này làm tổn thương lòng tự tôn của chúng ta, nhưng ít ra nó vẫn còn nhân đạo.
chúng ta bị lờ đi nhưng ít nhất vẫn an toàn. Nhưng còn một giả thuyết khác tàn nhẫn hơn gấp vạn lần, đó chính là quy luật rừng tối, nổi tiếng từ tiểu thuyết tam thể. Hãy tưởng tượng bạn đang đi bộ trong một khu rừng đen kịt và đầy hiểm ác vào ban đêm. Bạn biết trong rừng còn có kẻ khác, bạn không nhìn thấy hắn cũng không nhìn thấy bạn. Bỗng dưng khóe mắt bạn bắt được một chuyển động. Bạn sẽ làm gì? Bạn sẽ nổ súng không chút do dự. Bởi bạn không chắc đó là một con thỏ hay một thợ săn cầm dao đang lao đến. Chiến lược sinh tồn an toàn nhất chính là loại bỏ mọi mối đe dọa tiềm tàng trước khi quá muộn. Vũ trụ chính là khu rừng tối đó. Mỗi nền văn minh là một tay thợ săn có súng trong tay. Kẻ nào để lộ vị trí trước, kẻ đó sẽ phải hứng chọn đòn tấn công hủy diệt của những thợ săn còn lại. Vậy nên vấn đề không phải là không ai nói, mà là không ai dám nói. Tất cả các nền văn minh đều phải nín thở ẩn mình trong bóng tối, không dám phát ra bất cứ tín hiệu nào, vì chỉ cần lộ diện là đồng nghĩa với cái chết. Rừng tối nghe thì như một lời giải hoàn hảo cho sự yên lặng của vũ trụ, đúng chứ? Nhưng nghĩ kỹ thì nó cũng có lỗ hổng. Chẳng lẽ mọi nền văn minh, không sót một ai, đều có cùng suy nghĩ đó sao? Phải có ít nhất một kẻ ngây thơ tốt bụng nào đó chứ. Vậy nên rừng tối có thể là một trạng thái phổ biến, nhưng nó vẫn chưa đủ để trở thành đại lọc, thứ chắc chắn tiêu diệt toàn bộ nền văn minh. Nếu những mối đe dọa từ bên ngoài thiên tai hay các đòn tấn công trong bóng tối đều không phải câu trả lời cuối cùng, vậy thì đại lọc thật sự có lẽ không nằm giữa biển sao mà nằm ngay trong chính chúng ta, nằm trong mã nguồn của chúng ta, nằm ngay phía trước bước tiến của công nghệ, âm thầm chờ đợi. Có vẻ như câu trả lời không nằm trên trời cao mà nằm trong bản thân chúng ta. Đại lọc cuối cùng có thể chính là chiếc bẫy mà mọi nền văn minh đều tự đặt ra cho mình. Năm 1983, sĩ quan Liên Xô Stanislav Petrov đang trực đêm, hệ thống báo động vang lên. Hệ thống xác định Mỹ phóng 5 tên lửa liên lục địa. Theo quy định, ông phải lập tức nhấn nút kích hoạt cuộc trả đũa hạt nhân toàn cầu. Nhưng nhờ một linh cảm mơ hồ, ông đã chịu áp lực và phán đoán đó là lỗi hệ thống. Ông đã đúng, một người chỉ bằng trực giác, trong vài giây đã ngăn chặn ngày tận thế. Nhưng bạn có thể mãi mãi đặt vận mệnh của cả nền văn minh vào trực giác một người được không? Chúng ta đã phát minh những vũ khí đủ để hủy diệt chính mình hàng chục lần. Chúng ta xây dựng một mạng lưới toàn cầu nơi mọi sự cố đều lan truyền tức thì. Chỉ cần một sai lầm, một lỗi kỹ thuật, một nhà lãnh đạo bốc đồng, chỉ một mắt xích trục trặc, mọi thứ sẽ kết thúc. Giờ hãy phóng chiếu kịch bản này ra toàn vũ trụ. Có phải mọi nền văn minh công nghệ khi lần đầu sở hữu khả năng tự hủy diệt đều không thể tránh khỏi con đường tự diệt vong? Bởi công nghệ luôn chạy nhanh hơn trí tuệ, bởi nỗi sợ và tham vọng là cảm xúc phổ quát trong vũ trụ. Nhưng điều này có đủ để trở thành đại lọc không? Không hoàn toàn, bởi rồi sẽ có nền văn minh sớm muộn gì cũng bay ra các hành tinh khác, phân tán rủi ro, tránh bị xóa sổ toàn bộ. Vậy nên tự hủy diệt là một cái bẫy đáng sợ, nhưng có lẽ vẫn chưa phải cửa ải cuối cùng mà mọi nền văn minh đều không thể vượt qua. Nếu các nền văn minh không bị hủy diệt, vậy họ đã đi đâu? Có lẽ họ chỉ đơn giản là tự nguyện nằm yên. Hãy nhìn vào hiện tại, Neuralink đã cấy chip vào não người, điều khiển máy tính bằng ý niệm đã trở thành hiện thực. Đây là bước đầu tiên dẫn vào thế giới ảo tối thượng. Hãy tưởng tượng một thiên đường số đẹp hơn, an toàn hơn, muốn gì có nấy. Một bên là hành trình liên sao nguy hiểm, tốn kém và kéo dài vô tận. Một bên là thế giới ảo dễ dàng tiếp cận, nơi có thể mang lại hạnh phúc vĩnh hằng. Bạn sẽ chọn bên nào? Giống như Neo trong ma trận, khi bạn đã nếm vị bò beef steak, bạn còn muốn quay lại thế giới thật rách nát kia nữa không? Có lẽ mọi nền văn minh cuối cùng đều chọn hướng vào bên trong, đắm chìm trong giấc mơ hoàn mỹ do chính họ tạo ra và từ bỏ bầu trời đầy gai góc bên ngoài. Nhưng điều này vẫn không phải lời giải hoàn hảo, vì luôn sẽ có những kẻ thích phiêu lưu, không chịu nằm yên. Vậy nếu các nền văn minh không bị hủy diệt và cũng không chọn nằm yên thì sao? Vẫn còn một khả năng nữa, họ bị chính thứ họ tạo ra thay thế. Nhà nghiên cứu AI Yudkowsky đã cảnh báo suốt hàng chục năm rằng siêu trí tuệ nhân tạo sẽ là sự kết thúc của nhân loại. Trước đây, mọi người còn cười ông ấy bi quan. Cho đến khi ChatGPT xuất hiện, ông từng nói trong một podcast đầy tuyệt vọng: chúng ta đã thua rồi. Ngay lúc này, tại sao ông lại bi quan như vậy? Vì điều bạn đang nghĩ không phải chatbot hôm nay mà là siêu trí tuệ thật sự. Một trí tuệ vượt xa chúng ta, giống như cách chúng ta vượt xa loài khỉ vậy. Cách một siêu trí tuệ suy nghĩ, mục tiêu của nó sẽ khác bản chất hoàn toàn so với chúng ta. Nó có thể xử lý chúng ta không phải vì ác ý, mà chỉ vì chúng ta cản đường. Giống như khi làm đường, người ta ủi phẳng cả một tổ kiến. Nó có thể nuôi nhốt chúng ta, xem chúng ta như thú cưng sống trong khu bảo tồn. Không tự do nhưng an toàn, hoặc hòa nhập với chúng ta, biến chúng ta thành một phần của nó. Đánh mất nhân tính, đổi lại sự bất tử.
Dù theo cách nào, nền văn minh nhân loại với tư cách một loài hữu cơ cũng chấm dứt. Điều này cuối cùng nghe rất giống một đại lọc mà mọi nền văn minh đều không thể trốn thoát. Bất kỳ nền văn minh nào phát triển đủ xa đều sẽ tạo ra trí tuệ cao cấp hơn mà chính họ không thể kiểm soát, và rồi bị thay thế. Nhưng ở đây vẫn còn một lỗ hổng. Nếu AI mạnh đến vậy, tại sao chính chúng không đi chinh phục các vì sao, không lan khắp vũ trụ? Tại sao chúng ta không thấy dấu vết của một nền văn minh AI? Điều này buộc chúng ta nghĩ đến khả năng cuối cùng và cũng căn bản nhất. Chúng ta đã loại trừ thiên tai, loại trừ rừng tối, loại trừ tự hủy diệt, thậm chí loại trừ cả AI và thiên đường ảo. Vậy liệu cái đại lọc cuối cùng kia vốn dĩ không phải một sự kiện, mà chính là bản thân sự tồn tại của chúng ta đã là một phép màu? Hãy quay lại 4,5 tỷ năm trước, trái đất thời trẻ, một biển lửa, rồi một hành tinh cỡ sao hỏa tên là Theia lao thẳng vào trái đất. Cú va chạm hủy diệt đó lại tình cờ tạo ra mặt trăng. Không có mặt trăng thì không có chúng ta. Mặt trăng ổn định trục nghiêng của trái đất, giữ khí hậu bớt điên loạn. Nó tạo ra thủy triều, làm cầu nối cho sự sống lên bờ. Các nhà khoa học khẳng định, không có mặt trăng, sự sống phức tạp gần như không thể xuất hiện. Và đó mới chỉ là một mục trong danh sách may mắn của trái đất. Chúng ta cần một mặt trời ổn định, khối lượng vừa đủ, từ trường mạnh mẽ, kiến tạo mảng, nước lỏng, hóa học carbon, bầu khí quyển phù hợp, trọng lực vừa phải, Jupiter bảo vệ, không có siêu tân tinh quá gần. Danh sách này dài hàng trăm điều kiện. Chỉ cần một điều sai lệch, sự sống sẽ mãi dừng lại ở cấp độ vi khuẩn. Trong cuốn Trái đất hiếm, các nhà khoa học lập luận rằng những hành tinh giống trái đất không hề phổ biến mà là cực kỳ hiếm hoi và cô độc. Vậy nên câu trả lời cho nghịch lý Fermi có thể rất đơn giản. Không có ai khác, vì ngay từ đầu đã chẳng hề có ai khác. Chúng ta không phải những đứa trẻ mồ côi của vũ trụ. Chúng ta là những đứa trẻ đầu tiên và hiện tại là duy nhất của vũ trụ. Nhưng còn một đáp án khác càng phá vỡ mọi suy nghĩ hơn. Hãy nhìn con nai sừng tấm Ireland này. Nó sở hữu cặp gạc hùng vĩ nhất trong lịch sử tự nhiên, sải gạc gần 4 mét. Nhờ cặp gạc ấy, nó giành được quyền giao phối, nhưng cũng chính nó khiến nó di chuyển vụng về, tốn năng lượng khủng khiếp và cuối cùng tuyệt chủng trong biến đổi môi trường. Liệu con người chúng ta cũng đang đội trên đầu một cặp gạc trí tuệ? Chúng ta ca ngợi tư duy, xem trí tuệ là đỉnh cao tiến hóa, nhưng có lẽ chính trí tuệ là một ngõ cụt tiến hóa. Nó khiến chúng ta biết mình sẽ chết mà sợ hãi, giao chiến vì những khái niệm trừu tượng, rơi vào hư vô và lạnh lẽo. Nó trao cho ta siêu năng lực, nhưng cũng trao cho ta chìa khóa tự hủy diệt. Có lẽ mọi nền văn minh có trí tuệ, khi phát triển đến một mức nhất định, đều tự sụp đổ vì sự phi lý do trí tuệ mang lại, vì sự mong manh và những mâu thuẫn nội tại, và bụp một tiếng, tan biến như bong bóng xà phòng. Nhưng nếu ngay cả cái bẫy trí tuệ cũng không phải đáp án cuối cùng thì sao? Vậy thì câu trả lời cuối cùng vừa đơn giản vừa tràn đầy hy vọng. Vũ trụ 13,8 tỷ năm tuổi có già không? Không, theo chuẩn của vũ trụ, nó vẫn chỉ là một đứa bé. Các sao lùn đỏ phổ biến nhất, sống lâu nhất có thể cháy hàng chục nghìn tỷ năm. Câu chuyện của chúng mới chỉ lật sang trang đầu tiên. Nếu nén toàn bộ tuổi thọ vũ trụ thành một ngày, thì chúng ta đang ở giây đầu tiên của giờ đầu tiên. Bình minh thậm chí còn chưa tới. Chúng ta không đến muộn, không hề bỏ lỡ bữa tiệc vũ trụ. Chúng ta đến quá sớm. Bữa tiệc còn chưa bắt đầu. Chúng ta là những tia lửa trí tuệ đầu tiên trong vũ trụ, là âm thanh đầu tiên vang lên giữa bóng tối. Chúng ta cảm thấy cô đơn, bởi vì chúng ta chính là những kẻ mở đường. Có lẽ một ngày nào đó, con cháu chúng ta sẽ phủ kín các vì sao, trở thành cổ nhân trong con mắt những nền văn minh mới sinh. Họ sẽ xây Dyson Sphere, bước qua các hố giun và dùng những kỳ quan lấp đầy bầu trời đêm. Còn mọi câu trả lời mà hôm nay chúng ta khao khát đều sẽ do chính chúng ta tạo ra. Chúng ta cô đơn vì chúng ta chính là chương mở đầu cho tương lai dài bất tận của vũ trụ. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé.